Rồi, mến chào tất cả các bạn nha. Cùng xem máy cắt lúa này khi vừa lên lầy xong nha các bạn. Rồi tiếp tục quay qua kéo cái chiếc máy cạo lúa này mắc lầy lên nè. Bị bể đạn gì đó. Máy cạo lúa nè. Quá thì xình luôn rồi. Thôi cắm cái đầu kìa. Rồi. Gãy đùi luôn hả? Gãy cốt đùi. Bóng hới luôn nè. Bóng cứ ngắt hết rồi nè. Đó, lúc đầu là chiếc máy cắt đánh lúng. Chiếc máy kéo này lại kéo xong rồi bị gãy cái đùi luôn. Đó. Lên rồi mới xả nước vô. Rồi móc vô rồi đó. Về dài ghê không ha. Trời trời. Rồi cái kia còn chạy được có một bên này nha các bạn. Đường được có một bên nè. Bên đây đứng luôn rồi. Ôi chào thằng ông dày hết đi. Giật. Rồi thâu dây ngắn lại nè. Ra nè, búa nè, buộc có dao, cái dao buộc phải búa. Lên này quấy vậy. Dạ. Rồi ra lấy búa đập rồi. Gọi đây lâu chưa? Gọi từ đây xuống tới Ê, chân khúc này quá chừng lầy. rồi lội đi qua kênh bển tới với đập luôn. À cái ngủ luôn rồi vậy nổi rồi. Nó lội về. Mang con bển chứ còn nó ruộng ra. Rồi ra rồi đó, thâu dây ngắn lại nha các bạn. Hai bay muốn bay nó kêu bay. Đây. Lỡ không á, lỡ chảnh. Con cá chưa lên nè. Rồi kéo tiếp các bạn ơi. Ra cái đầu này.
được không? Thấy nó chạy lăn rồi. Thôi cho lên bờ luôn trời. Lên không? Sao nổi lên. Cao quá. Đẩy mày nó biết bị gì nữa. Ve ve cho nó Chỗ này lúng quá xong nó nãy độ chạy lăn bánh gai lăn. má bị gì thôi. Đợi đi coi cái đường. Ve ra ve dài nó cho coi. Cái gì bị được gì? Lấy cái đi vậy. Mày thu vô. Sao lấy bánh rồi trời. Nắm dây vô cho ngáo lên chạy cho lôi ra chút nè. Con thằng tức cái độ lên được không? Mày mới đổi lên được hả? Rồi, nổi lên. Cắt chỗ này 3 cái chỗ này. Đội tháng trước luôn rồi. Bị gì không? Chưa thấy cái bệnh nữa hả? Một là gãy chốt, hai là để nhông. Có tiền răng không?